Loạt đạn của kẻ ám sát suýt cướp đi tính mạng của cựu Tổng thống Donald Trump tại sự kiện vận động cử tri hôm 13 tháng 7 có thể sẽ làm thay đổi cục diện của cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ, khiến một cuộc chạy đua vốn có nhiều điểm lạ lùng lại càng trở nên khó đoán hơn nữa. Đây sẽ là chủ đề của tiêu điểm quốc tế tuần này. Mời quý vị cùng theo dõi. Đầy 2 ngày trước khi Đại hội Toàn quốc Đảng Cộng hòa khai mạc, một trong những phát đạn từ tay súng ám sát đã sượt qua đầu cựu Tổng thống Trump, người đang nắm chắc suất đề cử ứng viên Tổng thống của đảng này. Hiện vẫn còn sớm để kết luận vụ ám sát bất thành sẽ có tác động như thế nào đến cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay. Nhưng hình ảnh cựu Tổng thống với một bên tai đẫm máu và nắm đấm giơ cao thách thức được đưa ra khỏi sân khấu của cuộc vận động tranh cử ở thành phố Butler, bang Pennsylvania hôm 13 tháng 7 đã trở thành một biểu tượng. Thượng nghị sĩ Dân chủ John Fetterman đã cảnh báo cuộc tấn công này không nên trở thành cơ hội chính trị hay chiến lược. Tuy nhiên, động lực của Đại hội Toàn quốc Đảng Cộng hòa khai mạc tại Milwaukee, bang Wisconsin hôm 15 tháng 7 đã lập tức thay đổi. Cựu Tổng thống Trump xuất hiện với miếng gạc trắng trên tai, được chào đón bởi đám đông phấn khích bằng những tiếng hô vang, chiến đấu, ám chỉ những lời hô của ông Trump khi vừa bị bắn. Đám đông reo hò nước Mỹ và chúng tôi muốn ông Trump, trong khi ca sĩ Lee Greenwood biểu diễn ca khúc Chúa phù hộ nước Mỹ. Trong ngày nghị sự đầu tiên, Đại hội đã chính thức đề cử ông Donald Trump làm ứng cử viên trong cuộc chạy đua vào Nhà Trắng và phê chuẩn việc đề cử thượng nghị sĩ James David Vance, 39 tuổi, làm ứng cử viên phó tổng thống. Vào ngày kết thúc đại hội hôm 18 tháng 7, ông Trump đã có bài phát biểu đầu tiên kể từ sau vụ ám sát hụt, chính thức chấp nhận đề cử lần thứ 3 trở thành ứng cử viên tổng thống Đảng Cộng hòa cùng những lời lẽ hào hùng kêu gọi đoàn kết nước Mỹ. Tôi đang tranh cử tổng thống cho tất cả nước Mỹ, không phải một nửa nước Mỹ, bởi vì không có chiến thắng nào cho một nửa nước Mỹ. Trong bài phát biểu của mình, ông Trump cũng đã cam kết về 4 năm vĩ đại nhất trong lịch sử đất nước chúng ta, đồng thời cảm ơn người Mỹ vì đã tuôn tràn tình yêu và sự ủng hộ. Không có gì có thể ngăn cản chúng ta, tôi sẽ không bao giờ ngừng chiến đấu vì các bạn và đất nước tráng lệ của chúng ta. Những diễn biến gây sốc ở Butler hôm 13 tháng 7 đã bổ sung thêm yếu tố chính trị đầy biến động vào một năm bầu cử khó đoán, khi gần đây ông Biden, tổng thống lớn tuổi nhất trong lịch sử Mỹ, phải đấu tranh để giữ vững suất đề cử của mình sau màn tranh luận kém nổi bật, và việc ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump bị bồi thẩm đoàn ở New York kết tội hình sự. Giới quan sát cho rằng vụ xả súng sẽ có những tác động khó lường đối với chiến dịch tranh cử của đại diện hai đảng. Cựu Tổng thống Trump được những người ủng hộ ông xem như một người hùng bất khả chiến bại và được đối xử với sự tôn kính lớn tại cuộc vận động tranh cử vừa qua. Khi bị tấn công, ông Trump đã tạo ra một khoảnh khắc thách thức mang tính biểu tượng, đó là giơ nắm đấm và hét lớn chiến đấu với đám đông người ủng hộ. Thông điệp bầu cử thường nói về sự tương phản, và nắm bắt đúng thời điểm, ông Trump đã cho thấy lòng dũng cảm và sự nghị lực mà nhiều cử tri có thể đưa ra so sánh với hình ảnh có phần lép vế của Tổng thống Joe Biden trong những tuần gần đây. Hầu hết các nhà phân tích đều đồng ý rằng ông Trump có thể sẽ nhận được sự ủng hộ lớn hơn sau vụ tấn công. Cảnh mang tính biểu tượng về ông Trump đứng giơ nắm đấm lên trời, máu chảy xuống một bên đầu và lá cờ che phủ hoàn hảo trên người ông ấy thực sự mang câu chuyện của nó. Sau vụ việc này, ông ấy sẽ được nhìn nhận với sự cảm thông. Một chiến lược gia Đảng Dân Chủ, ông Brett Bannon đồng quan điểm này. Ông Bannon cho rằng âm mưu ám sát tạo ra sự đồng cảm với ông Trump. Giáo sư khoa học chính trị tại trường Virginia Tech, Karen Hood cũng nhận xét vẫn còn chút hoài nghi rằng vụ việc này sẽ thay đổi bản chất của chiến dịch tranh cử, nhưng nó có thể sẽ làm gia tăng sự ủng hộ dành cho ông Trump. Ngay cả một sự tăng nhẹ trong phe ủng hộ cũng có thể tạo ra sự khác biệt trong cuộc đua vào Nhà Trắng. Cả hai ông Trump và Biden đều hy vọng giành được sự ủng hộ của một nhóm nhỏ cử tri dao động ở một số bang chiến trường quan trọng. Ông Trump gần như đã vượt qua được bản án lịch sử hồi tháng 5 về các cáo buộc liên quan đến khoản tiền bịt miệng cho một ngôi sao phim người lớn. Trong khi đó, Tổng thống Biden đang phải đối mặt với những lo ngại ngày càng tăng về tuổi tác và sức khỏe. Dấu hiệu đầu tiên cho thấy cục diện bầu cử có chuyển biến đã đến từ các cuộc thăm dò dư luận. Nếu như ngay trước vụ ám sát hụt, thăm dò của Bloomberg và Morning Consult cho thấy ông Biden vẫn dẫn trước ông Trump một chút ở Michigan và Wisconsin, còn ông Trump nắm phần hơn ở Arizona, Georgia, Nevada và North Carolina, thì khảo sát mới nhất của Đại học Emerson công bố ngày 18 tháng 7 cho thấy ông Trump đang dẫn trước đối thủ từ 5 đến 7 điểm phần trăm ở tất cả 6 bang chiến trường này, và tính chung thì 46% cử tri đã đăng ký ủng hộ ứng cử viên Trump và 42% ủng hộ Tổng thống Joe Biden, trong khi 12% cử tri vẫn chưa quyết định. Theo nhà thăm dò kỳ cựu Frank Luntz, lợi ích lâu dài có thể liên quan nhiều đến việc thúc đẩy tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu hơn là thuyết phục các cử tri thay đổi lựa chọn ứng viên.
Cuối cùng, các cử tri sẽ ổn định tâm lý và quay trở lại với ứng cử viên mà họ đã lựa chọn. Những người ngả về phía ông Trump vì thương cảm có thể sẽ suy nghĩ lại. Nhưng những gì đã xảy ra ở Pennsylvania chắc chắn sẽ tác động đến cuộc bỏ phiếu cuối cùng, đảm bảo rằng mọi cử tri ủng hộ ông Trump sẽ thực sự đi bỏ phiếu. Vụ ám sát bất thành cựu Tổng thống Donald Trump đã gợi lại những chương đen tối trong câu chuyện bạo lực chính trị ở Mỹ, làm rung chuyển quốc gia vốn đã chia rẽ sâu sắc tại một trong những thời kỳ căng thẳng nhất lịch sử hiện đại của nước này. Nếu xét theo định nghĩa, việc nhắm vào một cựu Tổng thống tại một cuộc vận động tranh cử chỉ vài ngày trước khi ông chấp nhận đề cử của Đảng Cộng Hòa là một cuộc tấn công vào nền dân chủ và quyền của mỗi người Mỹ trong việc lựa chọn người lãnh đạo của mình. Hình ảnh ông Trump với máu trên tai, nắm đấm giơ lên cao với lá cờ Mỹ ở phía sau đã trở thành một biểu tượng và có thể định nghĩa một thời đại chính trị đầy khó khăn. Tiếng súng nổ bôm bốp và cảnh tượng một nhà lãnh đạo chính trị ngã xuống đất với các nhân viên mật vụ vội vã lao người lên để che chắn cho ông đã đánh thức những vết thương lịch sử nghiêm trọng của nước Mỹ. Mặc dù ông Trump hiện không giữ chức Tổng thống, nhưng vết thương của ông nhấn mạnh đến mối đe dọa hiện hữu luôn rình rập Nhà Trắng và những người tranh cử. Tổng thống Joe Biden là Tổng thống thứ 46 và 4 người tiền nhiệm của ông đã từng bị sát hại khi đang đương chức. Gần đây nhất là vụ ám sát cựu Tổng thống John Kennedy vào năm 1963. Ngoài ra, việc ông Trump bị nhắm đến khi đang trong chiến dịch tranh cử Tổng thống cũng được so sánh với vụ ám sát ứng viên Đảng Dân Chủ Robert Kennedy vào năm 1968, một năm đẫm máu chứng kiến vụ sát hại nhà lãnh đạo dân quyền Martin Luther King và bạo lực tại Đại hội Toàn quốc của Đảng Dân Chủ ở Chicago. Tuy nhiên, bạo lực chính trị vẫn chưa dừng lại ở đó. Năm 2011, nghị sĩ Đảng Dân Chủ bang Arizona, khi đó là bà Gabrielle Gifford, đã bị tổn thương não sau khi bà bị bắn vào đầu tại một sự kiện khiến 6 người thiệt mạng. Năm 2017, một tay súng đã nổ súng tại buổi tập bóng chày của Đảng Cộng Hòa, bắn lãnh đạo phe đa số tại Hạ viện Steve Scalise và 3 người khác. Trong khi đó, vụ bạo loạn nhằm vào tòa nhà Quốc hội của những người ủng hộ ông Trump vào ngày 6 tháng 1 năm 2021 thì đến nay vẫn chưa ngã ngũ. Sau vụ việc mới nhất ở Butler, nhiều nhà phân tích đã cảnh báo về nguy cơ trở lại của bóng đen bạo lực chính trị và sự phân cực chính trị ở Mỹ có thể trở nên nghiêm trọng hơn. Thượng nghị sĩ Đảng Cộng Hòa Ron Johnson cho rằng mối đe dọa lớn nhất đối với nước Mỹ là chúng ta đang bị chia rẽ khủng khiếp. Theo ông, người Mỹ cần dành ít thời gian hơn cho mạng xã hội, nơi mà sự chia rẽ ngày càng gia tăng, và dành nhiều thời gian hơn cho cộng đồng của mình để tập trung cho những gì thể hiện sự đoàn kết. Trong khi đó, phát biểu từ phòng bầu dục ngày 14 tháng 7, Tổng thống Joe Biden kêu gọi người dân Mỹ hãy hạ nhiệt độ chính trị. Ông cho biết vụ nổ súng vào ông Trump là lời nhắc nhở tất cả chúng ta cần lùi lại một bước. Chúng ta không được phép bình thường hóa bạo lực. Ngôn từ chính trị trong đất nước này đã trở nên rất nóng. Đã đến lúc hạ nhiệt. Tất cả chúng ta đều có trách nhiệm trong việc này.